một lời thề, làm nghề y gặp muôn vạn khó khăn, áp lực lớn, sức người thì có hạn. Dẫu là anh, là tôi hay là bạn, nhân vô thập toàn, mong sự cảm thông. Nhân lực ít, lượng bệnh lại rất đông, không tránh khỏi có sai lầm đáng tiếc. Rút kinh nghiệm là điều ai cũng biết, ám ảnh suốt đời chắc chẳng ai hay. Màu áo trắng mà tôi mặc hôm nay nhuốm cả máu, mồ hôi và nước mắt. Không cứu được người, lòng đau như cắt. Thua tử thần, tôi buồn lắm bạn ơi. Lúc tôi học thì bạn được đi chơi, đêm tôi trực, bạn nằm bên cạnh vợ. Chẳng sao đâu, vì chúng tôi đã nợ một lời thề ngày tốt nghiệp trường y.